Thế có mùa cứt trâu chứ đấy. Và ngư như vui kìa. Dẻo thì thật sự cái móng móng nhám ấy, nhám sẵn ấy. Đây đây cứt trâu mà. Đây cứt trâu à? Thằng nào mùa cứt trâu thế chị? Gì lạ? Đứng ở trên kia mà một cái thúi thế chị? Để em phát để em nói là ghi cái đá này.